Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Phạm Thành Luân. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện ca khúc Nỗi Đau Muộn Màng, một sáng tác của nhạc sĩ Ngô Thụy Miên. Đối với giọng nam thì chúng ta tập ở gam la thứ. Đối với giọng nữ thì chúng ta sẽ tập ở gam mi thứ hoặc pha thứ các bạn nhé. Ở bài này thì nó không quá cao, tuy nhiên chúng ta cần phải chú ý là xử lý được cái âm lượng, nghĩa là làm chủ âm lượng lúc to lúc nhỏ theo ý của mình ấy, thì cái bài hát chúng ta nghe nó sẽ mùi mẫn và tình cảm hơn nhé. Trước khi video bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký để ủng hộ mình và đón xem nhiều video tiếp theo trong thời gian tới nhé. Nào, chúng ta sẽ bắt đầu. Mình sẽ hát mẫu. Mưa rơi là nước mắt tình đã phai rồi. Mây trôi là nỗi nhớ tiếc thương mà thôi. Hạnh phúc sao mắt môi em còn chơi vơi, bao trái tim anh còn chưa nguôi, nhưng xót xa một thời. Rồi chúng ta đi chi tiết nào. Mưa rơi là nước mắt tình đã phai rồi. Nào, mưa luyến chữ mưa luôn. Mưa rơi là nước mắt tình đã luyến lên nên rê, tình đã phai rồi. Lần nữa nào. Mưa rơi là nước mắt tình đã phai rồi. Chữ y chúng ta ngân dài, à chữ ô rồi thì chúng ta sẽ ngân vào chữ y và ngân dài và rung các bạn nhé. Phai rồi. Mây trôi nào. Mây trôi là nỗi nhớ tiếc thương mà thôi. Chứ thôi này cũng vậy. Mây trôi là nỗi nhớ. Nhớ chúng ta luyến lên nhá. Nhớ tiếc thương mà thôi. Rồi mình đệm hai câu các bạn đi cùng này. Mưa 2 1. Mây trôi nào. Mây trôi nào. Hạnh phúc sao mắt môi em còn chơi vơi. Chữ phúc thì chúng ta tròn môi một chút. Phúc và chúng ta ngáp cái vòm lên. Ngáp cái vòm lên để khoảng cách của cái hai hàm răng chúng ta cách ra một đoạn thì chúng ta sẽ không bị nghẹt cổ, như tại vì chữ u là chữ nó khó mở ấy. Hạnh phúc. Phúc chúng ta luyến lên nhé. Hạnh phúc. Cuối cùng thì chúng ta mới là chữ cờ. Hạnh phúc sao mắt môi. Nhấn vào chữ mắt mạnh. Sao mắt môi em còn chơi vơi. Nào. Sao mắt môi hả? Em còn chơi. Chúng ta luyến lên này. Chơi vơi. Ngân dung về chữ y. Nào, hạnh phúc lần nữa. 2 1. Hạnh phúc sao mắt môi em còn chơi vơi. Đó. Sao trái tim anh còn chưa nguôi, nhưng xót xa một. Sao trái tim chúng ta chưa trái luyến này. Sao trái tim anh còn chưa nguôi. Chưa chúng ta luyến lên. Chưa nguôi nhưng xót xa. Chữ xót đóng thản. Nhưng xót xa một thời. Một thời. Đó, cả khổ này chúng ta ngân là chữ chữ y rất nhiều các bạn nhé. Nào mình đệm hai câu hạnh phúc nào. 2 1. Hạnh phúc sao mắt môi em còn chơi vơi. Rồi mình sẽ đệm cả khổ nhá. Nào. Mưa rơi nào. Vào. Thank you.
khổ hai tương tự của một thôi. Mong manh đời như lá vàng úa trên cành. Bài này nó phải chắc hơi một chút, chắc hơi. Bụng chúng ta không cần phải hít phình quá to đâu các bạn nhá, chỉ cần lấy một chút hơi thôi, nhưng mà mình giữ đều cả một câu. Mong luyến lên nào. Mong manh đời như lá vàng úa trên cành. Chữ úa luyến lên nhá. Vàng như lá, lá luyến lên, úa luyến lên. Mong manh đời như lá vàng úa trên cành. Chữ trên hơi luyến nhẹ ở cái đuôi xuống chữ cành. Lần nữa nào. 2, 1. Mong manh vàng úa trên cành, lòng lành giọt lệ ấm khóc cho tình xanh. Rồi lòng lành, lòng lưới lên, lòng lành giọt lệ ấm. À, lòng lành xong chúng ta lấy hơi được luôn nhé. Lòng lành giọt lệ ấm khóc cho tình xanh. Xanh chúng ta ngân và e chữ nhờ chúng ta sẽ khép lên mũi và ngân nhỉ. Nha. Lòng lành giọt lệ ấm khóc cho tình xanh. Đó. Nào, các bạn làm lại hai câu nào. Mong manh. 2, 1. Lòng lành giọt lệ ấm khóc cho tình xanh. Còn đây bao tháng năm âm thầm anh mang. Còn đây chúng ta sẽ để chữ y. Còn đây mình hát chữ đơ, chữ ớ ấy. Còn đây và kết thúc là chữ y nha. Còn đây bao tháng năm âm thầm anh mang. Chữ tháng là chữ nốt pha hát mạnh các bạn nha. Còn đây bao tháng năm, chữ tháng đóng thẳng thôi, hát thẳng lên. Âm thầm anh hơi luyến nhẹ, anh mang. Nhờ lần nữa nào. Còn đây bao tháng năm âm thầm anh mang. Bao vẫn vương cho đời thanh thang, nhưng nỗi đau buồn mang. Đó. Còn đây bao tháng năm âm thầm anh. Bao vẫn vương này, chữ vấn này. Bao vẫn vương cho đời thanh thang. Chữ vấn luyến lên này, thanh luyến lên. Bao vẫn vương cho đời thanh thang, nhưng nỗi đau. Nỗi luyến lên và đổ xuống luôn. Nó hình tam giác ấy. Lên đổ xuống luôn. Nhưng nỗi đau, nỗi y đau. Nhưng nỗi đau muộn màng. Chữ màng thì chúng ta mở ngang, sau đó là đóng cái chữ ngờ và ngân dung. Muộn màng. Đó. Nào, mình đệm cho các bạn đi hai câu vừa rồi nhá. Còn đây. 2, 1. Còn đây. Rồi, bây giờ mình đệm cả khổ này. Mong manh nào. Mong manh. 2, 1. Mong manh soi ướt bờ môi. Cơn cơn à đâu
cơn mưa buồn, cơn mưa buồn. Nào, 2, 1. Cơn mưa buồn, tóc rối ướt bờ môi. Tóc rối hát thẳng lên, chữ bờ này. Bờ môi. Nào, môi tập luyện lên nha. Cơn mưa buồn, 2, 1. Cơn mưa buồn, tóc rối ướt bờ môi. Em đã trao anh nụ hôn đầu, vòng tay ấm vui. Rồi. Em đã trao anh nụ hôn đầu, vòng tay ấm vui. Vòng tay ấm vui. Rồi. Em đã trao anh nào, mi fa mi re. Em đã trao anh nụ hôn đầu, sau chữ đầu ta lấy hơi. Nụ hôn đầu, vòng tay ấm vui. Ấm ta lùi lên, ấm vui. À, và ngân về chữ y, ngân dung các bạn nha. Tiếp nào. Anh hát cho em, anh hát, hát lùi lên. Anh hát cho em bài tình ca đôi mươi. Ngắt. Đó. Chữ mươi thì chúng ta hát chữ mư ơ, bây giờ chữ ư ơ ấy. Sau đó làm cuối cùng mới là chữ y, để chúng ta khép cái từ đó, nghe nó sẽ tròn vành cho chữ các bạn nha. Em hát cho, à anh hát cho em bài tình ca đôi mươi. Giờ mình đệm cả khổ cho bạn đi cùng nha. Nào. Anh nhớ có mùa thu mây sang lối. Em anh hát cho em bài tình ca. Nhỏ lại. Lang thang tìm đâu thấy người đã đi rồi. Lần nữa nào, 2, 1. Lang thang người đã đi rồi. Đã lướt lên, đi đổ xuống. Lang thang tìm đâu thấy người đã đi rồi. Lang, chữ lang là lướt lên này. Lang thang tìm đâu thấy, hát thẳng, tìm đâu thấy người đã lùi lên, người đã đi rồi. Làm lại nào, 2, 1. Lang thang. Rồi, mình mang nào. Mình mang đường phố vắng, bước chân lẻ loi. Mình mang, chúng ta sau đó là lấy hơi. Mình mang. Mình lướt lên nào. Mình mang đường phố vắng, đường phố vắng, bước chân lẻ loi. Loi thì cũng đổi về chữ y các bạn nhá. Nào, cả hai câu nào. Lang thang, 2, 1. Tìm đâu thấy người đã đi rồi. Mình mang đường phố vắng, bước chân lẻ loi. Người ơi, em có nghe là vàng rơi rơi. Em có hay khi mùa thu tới, ta mất nhau một đời. Đó. Người hỡi, hỡi chúng ta lưới lên. Người ơi, phải đọc chữ y. Người, à, một hơi nhé, câu này một hơi luôn. Người ơi, em có nghe. À, em có, đóng, hát mạnh lên. Người ơi, em có nghe là vàng, là vàng, chứ phải lá vàng nha. Là vàng rơi, rơi lưới lệ, rơi rơi. Nào các bạn đi cùng, 2, 1. Người ơi, em có nghe là vàng rơi rơi. Em có hay, chứ có lưới lên. Em có hay khi mùa thu tới, tới lưới lên. Em có hay khi mùa thu tới,
mất nhau, ta mất nhau một đời. Đó. Em có hay khi mùa thu tới, tới hơi luyến lên, thu tới ta mất nhau một đời. Đời mở ngang sau đó kết với chữ Y các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ đi cùng nhau khổ cuối cùng nhá. Lang thang à? Lang thang 2, 1. Lang thang tìm đâu thấy người đã đi rồi. Nhỏ thôi mênh mang đường phố vắng, bước chân lẻ loi. Người ơi em có nghe là vàng rơi rơi, em có hay khi mùa thu tới ta mất nhau một đời. Người ơi em có nghe là vàng rơi rơi, em có hay khi mùa thu tới ta mất nhau một đời. Đó. Và vừa rồi thì chúng ta đã cùng với nhau tập luyện xong ca khúc Nỗi đau buồn mà. Ở ca khúc này thì nó không quá khó. Là một cái ca khúc mà chúng ta có thể chống cháy khi chúng ta đi hát karaoke. Cái ca từ cũng như là cái khuôn khổ của bài hát này nó cũng sẽ là khá là vuông vắn thôi. Chúc các bạn tập luyện thành công với những hướng dẫn của mình nhá. Đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký, những lượt chia sẻ, like và hãy comment những ca khúc mà các bạn yêu thích ở phía dưới. Chúng ta sẽ tập với nhau nhiều hơn trong thời gian tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.